欢迎乘坐复兴号智能动车组旅行。列车前方到站无锡东站。Ladies and gentlemen, welcome aboard the Fuxing Smart Bullet Train. The next stop is 无锡东 Station. Smoking is strictly forbidden on this train. Thank you for your cooperation. Mến chào tái ngộ cùng các bạn đã ghé qua kênh Su Đó đây. Tiếp tục hành trình khám phá Trung Quốc. Hôm nay mình mời các bạn đến tham quan và tìm hiểu thành phố Vô Tích nhé. Nơi đây là cái nôi hình thành nền văn hóa Giang Nam nói chung và văn hóa Ngô cổ xưa nói riêng, là một địa danh gắn liền với nhiều câu chuyện nổi tiếng trong lịch sử Trung Quốc. Đến Vô Tích ngồi thuyền ngắm Thái Hồ, nghe lại câu chuyện về cuộc chiến giữa Việt Vương Câu Tiễn và Ngô Vương Phù Sai, mang đầy triết lý nhân sinh và bồi hồi khôn nguôi với cuộc đời nàng Tây Thi cùng mối tình với Phạm Lãi vẫn còn được lưu truyền đến ngày nay. Hãy đến Vô Tích một lần để hiểu được vì sao nó được mệnh danh là thiên hạ đệ nhất các khu vườn Thượng Uyển, đồng thời cảm nhận giai điệu của thời gian và khám phá dòng chảy văn hóa mà lịch sử đã để lại cho thành phố Vô Tích nhé. Vô Tích là một thành phố cấp tỉnh thuộc thẩm quyền của tỉnh Giang Tô, thuộc khu vực phía nam tỉnh Giang Tô. Nó giáp với sông Dương Tử ở phía bắc, Thái Hồ ở phía nam và thành phố Tô Châu ở phía đông, nối liền với thành phố Thường Châu ở phía tây. Gần 1/3 bờ Thái Hồ là thuộc địa phận của thành phố Vô Tích. Nằm đối diện thành phố Vô Tích, bờ bên kia Thái Hồ là thành phố Hồ Châu, tỉnh Chiết Giang. Tính đến năm 2023, Vô Tích có thẩm quyền đối với 5 quận và 2 thành phố cấp huyện. Dân số thường trú của thành phố này là hơn 7,5 triệu người. Thành phố Vô Tích là nơi sản sinh ra nền văn minh Giang Nam và văn hóa nước Ngô cổ xưa. Ngày nay, ở khu vực Vô Tích và Tô Châu vẫn còn giữ lại được những nét đặc trưng của văn hóa nước Ngô, bao gồm phương ngữ địa phương, những bài thơ, ca dao, bài hát, lễ hội truyền thống và các món ăn đặc trưng. Ban đầu khu vực này có tên là Tích Sơn. Tích có nghĩa là thiết, bởi vì các vùng đồi núi ở khu vực này chứa nhiều quặng kim loại, mà nhiều nhất là chì và thiết. Chúng được khai thác để làm vũ khí, áo giáp, phục vụ cho chiến tranh. Đến cuối thời Chiến Quốc, trong cuộc chiến khốc liệt của 7 nước, nước Tề, nước Sở, nước Yên, nước Hàn, nước Triệu, nước Ngụy và nước Tần, khu vực này thuộc phạm vi của nước Sở.
Sau đó Vương Tiễn, một danh tướng của nước Tần đã bình định được nước Sở. Ông dừng chân tại đây. Binh lính của ông trong lúc đào đất để làm lò nấu ăn thì đào được một tấm bia đá. Trên bia đá có khắc 2 hàng chữ: hữu tích binh thiên hạ tranh, vô tích ninh thiên hạ thanh. Nghĩa là có thiết thì có vũ khí đánh nhau, thiên hạ loạn lạc; không có thiết thì yên ổn, thiên hạ được thanh bình. Vương Tiễn cho rằng đó là điềm trời giáng thiên tượng, nên ông đặt lại tên khu vực này thành Vô Tích. Về mặt thực tế, ý muốn nói thiết đã bị khai thác cạn kiệt, không còn nữa. Ngoài ra, còn ngụ ý thuận theo thiên tượng, muốn cho thiên hạ được thái bình. Quả thật là như vậy, chỉ 2 năm sau đó, các nước chư hầu hoàn toàn bị tiêu diệt dưới tay của nước Tần. Nhà Tần thành lập, từ đó thiên hạ được thống nhất, chấm dứt chiến tranh, chia cắt giai đoạn Xuân Thu, chiến quốc kéo dài 550 năm trong lịch sử Trung Quốc.星火燎原，我热情的眼眸曾点亮最灿烂的天空。晴天霹雳，你绝情的放手，在我最需要你的时候。于是爱恨交错人消瘦，怕是怕这些苦没来由。于是悲欢起落人静默，等一等，这些伤会自由。于是爱恨交错人消瘦，等一等，这些伤会自由。等一等，这些伤会自由。Mặc dù không thể so bì cùng với các thành phố cùng tỉnh Giang Tô như Nam Kinh, Tô Châu, Thường Châu, nhưng Vô Tích vẫn không ngừng phát triển, bởi vì mọi sự thuận lợi về mặt giao thông đều tập trung cho Vô Tích, trong khi toàn bộ mặt phía nam của thành phố này là Thái Hồ. Chỉ cần thuận theo dòng chảy của các con sông có kết nối với Thái Hồ đều có thể đến được Vô Tích. Ngoài ra, phía bắc là sông Dương Tử, bên cạnh đó kênh đào Đại Vận Hà kéo dài từ Hàng Châu đến Bắc Kinh cũng chảy xuyên qua trung tâm lòng thành phố Vô Tích. Trong thời Trung Hoa Dân Quốc, giữa Nam Kinh và Thượng Hải có mối quan hệ khá chặt chẽ, cho nên các tuyến đường bộ, đường cao tốc, đường tàu hỏa, tuyến Thượng Hải Nam Kinh được khai thác và phát triển hầu như sớm nhất ở Trung Quốc.
Năm 2023, Trung Quốc khai thác tuyến tàu điện cao tốc chạy nhanh nhất Trung Quốc với vận tốc trung bình là đạt 350 km/h. Nhưng trên thực tế, vận tốc tối đa mà tàu có thể đạt được lên đến 420 km/h. Tàu khai thác thử nghiệm trước với tuyến Thượng Hải Nam Kinh, Thượng Hải Bắc Kinh và chiều ngược lại. Sau đó sẽ phát triển tiếp tục và đưa vào hoạt động ở các tỉnh và thành phố lớn khác. Tất cả những tuyến đường nói trên đều đi qua trung tâm thành phố vô tích, lấy thành phố này làm trạm trung chuyển. Đi nhiều thì thành đường, mà nơi nào có đường đi qua thì nơi đó có khả năng phát triển cao, đó là sự phát triển kéo theo. Do vị trí và điều kiện giao thông thuận lợi cho vận chuyển nên vô tích tập trung nhiều nhà máy, xí nghiệp, xưởng sản xuất, chế tạo, lắp ráp các mặt hàng đồ gia dụng, đồ điện tử, ô tô điện, lò nung, lò làm gốm sứ và lò luyện kim loại, vân vân. Nhưng vẫn lấy nông nghiệp và ngư nghiệp làm cốt lõi bởi đất đai màu mỡ và nguồn nước tưới tiêu dồi dào từ hạ lưu sông Dương Tử ở phía Bắc và Thái Hồ ở phía Nam. Hệ thống đường xá trong nội thành lẫn ngoại thành đều được quy hoạch cực kỳ tốt. Cả vỉa hè cũng được tận dụng cho việc quảng bá hình ảnh của vô tích, lấy màu hồng và hoa anh đào để làm chủ đề, để làm biểu tượng du lịch cho thành phố này.
Tràng là một con phố cổ nổi tiếng ở Vô Tích. Nó nằm ở trung tâm nhộn nhịp của quận Lương Tây, thành phố Vô Tích, tỉnh Giang Tô. Đây là điểm thu hút khách du lịch được chứng nhận 4A quốc gia. Giữa trung tâm thành phố Vô Tích nhộn nhịp, nơi có nhiều tòa nhà cao tầng hiện đại, có một con phố Nam Tràng hiền hòa, dài và cổ kính, là nơi được ví là tâm hồn dịu dàng như dòng nước của thành phố này. Phố Nam Tràng với tổng chiều dài 5,5 km chạy dọc theo một con sông nhỏ tên là sông Hoàng Thành. Sông này được tách ra từ dòng chảy của kênh đào Đại Vạn Hà. Nó có mục đích chia nhỏ dòng chảy của kênh lớn và dẫn nước từ kênh lớn để chuyển đến những con kênh nhỏ trong lòng những con phố cổ thuộc phạm vi bên trong nội thành. Trong phố bao gồm các con hẻm nhỏ, phố đi bộ chạy dọc theo các con kênh, cùng với những cây cầu đá bắc ngang kênh, có đền, chùa, quảng trường, nhà văn hóa, phòng triển lãm, sân khấu biểu diễn và nhiều cảnh quan khác để tạo thành một con phố cổ với hệ thống đầy đủ các dịch vụ, môi trường độc đáo và có đặc trưng riêng biệt phục vụ cho tham quan, khám phá văn hóa, khám phá di tích cổ. Những khu tham quan được khuyến khích khi đến thăm phố Nam Tràng gồm có khu di tích Thanh Minh Kiều và chùa Nam Thiền Tự. Cả hai đều là những khu di tích cổ có giá trị lịch sử được quốc gia bảo vệ. Cũng giống như phố Đắc Lý Sơn Đường ở Tô Châu, phố Nam Tràng gồm một con sông nhỏ với hai con đường nằm dọc hai bên bờ sông, lấy đường Nam Tràng làm con phố chính. Phố cổ Nam Tràng duy trì bố cục đô thị của một bàn cờ đôi với những con đường và dòng kênh rạch song song nhau, đồng thời nó cũng giữ được nét đặc trưng của một thị trấn sông nước Giang Nam với phong cách tiểu kiều, lưu thủy, nhân gia và những con hẻm cổ sâu thẳm quanh co nối với nhau trong lòng thị trấn. Ở đây có tổng cộng 22 bến tàu sông cổ và 10 cây cầu đá cổ. Chúng được xây dựng từ thời nhà Lương đến thời nhà Minh và thời nhà Thanh. Điển hình là cầu Thanh Minh, cây cầu vòm đá cổ, hiện còn được bảo tồn tốt nhất ở Vô Tích. Cầu được xây dựng vào thời nhà Minh. Nơi đây là tổ hợp khu tham quan, gọi chung là khu di tích lịch sử Thanh Minh Kiều, thuộc đoạn giữa của phố Nam Tràng.
Cầu Thanh Minh được xây dựng vào năm Vạn Lịch thời nhà Minh bằng kinh phí do hai anh em nhà họ Tần quyên góp xây dựng. Hai người này là con trai của Tần Giao, ông là một quan chức, học giả và văn nhân nổi tiếng thời nhà Minh. Cả gia đình đều sống tại Vô Tích. Hai anh em có tên lần lượt là Thái Thanh và Thái Ninh nên sử dụng tên của họ ghép lại để đặt tên cho cầu là cầu Thanh Ninh. Đến năm vua Đạo Quang nhà Thanh vì kỷ húy với tên của hoàng đế Đạo Quang tên là Miên Ninh nên cầu Thanh Ninh đổi tên thành cầu Thanh Minh và được sử dụng đến ngày nay. Phố Nam Tràng là tinh hoa của phong cách truyền thống, đại diện cho những thị trấn kênh đào cổ kính ở khu vực phía nam sông Dương Tử. Nó là một mắt xích quan trọng trong lịch sử văn hóa nước Ngô và sự đa dạng trong quá trình phát triển của những thị trấn nơi mà có kênh đào Đại Vận Hà đi qua. Người dân trong thị trấn ven kênh vẫn tràn đầy sức sống, phát triển mạnh mẽ và cố gắng gìn giữ bản sắc văn hóa vốn có. Con phố Nam Tràng cổ kính dài hơn 10 dặm giờ đây đã trở thành hình ảnh thu nhỏ của văn hóa nước Ngô hàng ngàn năm qua còn sót lại ở thành phố Vô Tích. Chùa Nam Thiền hay còn gọi là Phúc Thánh Thiền Viện nằm ở khu vực phía bắc gần cuối khu tham quan phố Nam Tràng, tọa lạc tại số 32 đường Tương Dương, quận Lương Tây, thành phố Vô Tích. Chùa Nam Thiền được xây dựng vào năm Thái Thanh thứ nhất, triều Nam Lương, năm 547. Ban đầu chùa Nam Thiền có tên là chùa Hộ Quốc. Đến năm Sùng Ninh thứ ba đời Bắc Tống, năm 1023 đến năm 1031, chùa được tu sửa hoàn chỉnh và đổi tên thành chùa Phúc Thánh. Nhưng người dân địa phương vẫn thường quen gọi với tên là chùa Nam Thiền bởi vì chùa được xây dựng từ thời Nam Triều và lấy Phật giáo Thiền Tông làm nền tảng chủ đạo. Chùa Nam Thiền không quá lớn, nó dài khoảng 100 m từ Bắc xuống Nam và rộng khoảng 70 m từ Đông sang Tây với tổng diện tích là khoảng 7.000 m². Cấu trúc chùa gồm có phía Nam là Điện Thiên Vương, phía Bắc là hội trường Bát Nhã, còn phía Đông và phía Tây lần lượt là hội trường Quan Âm và hội trường Địa Tạng.
Trong chùa Nam Thiền còn có một ngọn tháp cao 7 tầng với 8 mặt lợp ngói đồng, ở mỗi tầng đều có mái hiên và hành lang, gọi là tháp Văn Thù. Tên đầy đủ là Đại Trí Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát Tháp. Về tổng thể, chùa Nam Thiền nhìn cũng giống như chùa Kê Minh nằm bên hồ Huyền Vũ ở thành phố Nam Kinh, bởi vì có cùng phong cách xây dựng. Nếu tháp Dược Sư trong chùa Kê Minh thờ Phật Dược Sư, đại diện cho sức khỏe, tiêu trừ bệnh tật và đón lành tránh dữ, thì tháp Văn Thù ở chùa Nam Thiền thờ Văn Thù Bồ Tát, đại diện cho trí tuệ siêu việt, sự minh mẫn, thông suốt của tư duy, cũng như huệ tâm, huệ tính của con người. Cho nên ngoài một sức khỏe tốt cùng thân thể tráng kiện, người ta cũng cần có đầu óc khôn ngoan, sáng suốt và tư duy lành mạnh. Tất cả các ngày trong năm, vào ban đêm, tháp Văn Thù luôn được thắp sáng, cùng với một ý nghĩa sâu sắc được nhắn nhủ qua hình ảnh rực rỡ của tòa tháp là dù trong bất kỳ hoàn cảnh tăm tối nào, trí tuệ của nhân sinh vẫn luôn được thắp sáng và xứng đáng là kỳ quan của vũ trụ. Chùa Nam Thiền là tài sản của lịch sử, là một trong 480 ngôi chùa mà nhà Nam Triều đã để lại cho Trung Quốc nói chung và văn hóa Phật giáo Thiền Tông ở Trung Quốc nói riêng. Đến chùa Nam Thiền để cầu nguyện cho con cái thông minh, học hành, thi cử được đỗ đạt cao, và cầu nguyện cho đầu óc tư duy luôn thông tuệ để nhìn nhận và giải quyết những sự việc, những vấn đề diễn ra trong đời một cách sáng suốt, thấu tình, đạt lý.
Khu thắng cảnh Huệ Sơn Cổ Trắng nằm ở phía tây, quận Lương Tây, thành phố Vô Tích, tỉnh Giang Tô, có diện tích gần 3,5 km vuông. Trong khu thắng cảnh Huệ Sơn Cổ Trắng gồm có các khu du lịch có chức năng riêng được phân theo từng khu vực như khu văn hóa, công viên Tích Huệ, khu di tích lịch sử, phố cổ Huệ Sơn và khu bảo tồn rừng núi Huệ Sơn. Tất cả các cảnh quan đều lấy sự gần gũi và lối sống chan hòa với thiên nhiên làm chủ đề. Công viên Tích Huệ nằm ở phía nam của khu thắng cảnh phố cổ Huệ Sơn, có diện tích khoảng 90 hectare, là một khu vườn quy mô lớn được tích hợp nhiều di tích văn hóa và hoạt động vui chơi, giải trí. Công viên Tích Huệ được tu sửa hoàn thiện vào năm 1958. Bên trong công viên là những khu thắng cảnh có sẵn vô cùng nổi tiếng như chùa Huệ Sơn, Ký Sướng Viên, vườn hoa Đỗ Uyên Quốc gia. Chùa Huệ Sơn là một ngôi chùa cổ được xây dựng đầu tiên vào năm 423 dưới thời Nam Triều với lịch sử hơn 1.600 năm. Chùa được xây dựng theo trục Đông Tây, cổng chính của chùa hướng về phía đông. Đặc biệt trong chùa có 3 báu vật cổ là cây bạch quả cổ, cầu Kim Liên và bia đá Hoàng gia. Cây bạch quả được trồng vào năm Hồng Vũ thời nhà Minh năm 1368, cây cao 21 m, đường kính hơn 3 m với tán cây rộng lớn, phủ khắp một khoảng sân trong chùa. Cầu Kim Liên nó được xây dựng vào cuối thời Bắc Tống năm 1100 đến năm 1127, có lịch sử gần 900 năm. Cầu dài 10,7 m và rộng 3,4 m. Cầu được xây bằng đá tự nhiên, có 3 lỗ vòm bên dưới cầu. Nó được xem là cây cầu đá cổ nhất ở Vô Tích. Ngoài ra, còn có bia đá Hoàng gia. Trên bia khắc những bài thơ của vua Càn Long. Ông đã sáng tác chúng để ca ngợi Huệ Sơn trong 6 lần ông đến thăm nơi này. Trước đó vua Khang Hy cũng 7 lần đến đây. Có thể nói khu thắng cảnh Huệ Sơn Cổ Trắng rất được lòng triều đình nhà Thanh. Khuôn viên bên ngoài chùa Huệ Sơn còn có một khu vườn sinh thái, mà trong khu vườn trồng toàn là hoa cẩm tú cầu. Du khách đến đây lễ chùa lại Phật xong có thể đến khu vực này để chụp ảnh và hít thở không khí trong lành.
nằm liền kề với chùa Huệ Sơn là Ký Sướng Viên, trước đây có tên là Tần Viên, vì đây là khu vườn tư nhân thuộc sở hữu của Tần Giao. Ông là một quan chức, học giả và văn nhân thời nhà Minh nổi tiếng ở Vô Tích. Ông còn là một nhà hảo tâm, thường xuyên làm những việc lợi ích phục vụ cộng đồng. Sau này con cháu của ông cũng sống và noi theo đức tính ấy. Ký Sướng Viên được xây dựng vào năm Chính Đức thứ 15 của nhà Minh năm 1520 và phát triển rực rỡ thời vua Vạn Lịch. Sau này con cháu nhà họ Tần đã quyên tặng lại khu vườn này cho nhà nước để phục vụ cho cộng đồng. Ký Sướng Viên là một khu vườn được xây theo kiểu biệt thự dưới chân núi, có tổng diện tích gần 10.000 m², dài từ Bắc xuống Nam và hẹp từ Đông sang Tây. Các tòa nhà trong khu vườn chiếm tỷ lệ tương đối ít trong bố cục tổng thể. Cảnh quan chủ yếu là núi và sông, suối, ao nước nhân tạo, hòn non bộ và trồng nhiều cây cối tươi tốt. Các loài hoa theo mùa được bố trí hợp lý để tạo thành cảnh quan mỗi mùa một vẻ đẹp riêng cho mỗi khu tiểu cảnh. Các gian nhà trong vườn được xây dựng theo phong cách đơn giản với cửa chính và cửa sổ rộng, để từ bên trong nhà có thể nhìn ngắm được cảnh vật thay đổi phía bên ngoài. Trong vườn, lấy hồ Kim Huệ làm trung tâm. Các lối đi có hành lang được xây dựng quanh hồ. Xung quanh có trồng xen kẽ cây xanh và bụi hoa các loại, bóng cây và hoa cùng mái ngói của hành lang. Cả bầu trời xanh với mây trắng lác đác bay soi mình xuống lòng hồ. Mặt nước xanh trong vắt như một tấm thủy kính chiếu lên nền trời. Xa xa còn nhìn thấy được núi Huệ Sơn, mà trên đỉnh núi là tháp Long Quang. Tất cả cùng nhau góp thêm phần hương sắc cho vẻ đẹp toàn cảnh tại Ký Sướng Viên. Bầu trời trong xanh, mây trắng là đà bay, cây xanh tỏa bóng mát, có tiếng chim hót êm tai. Trong vườn hoa nở tỏa hương thơm, có ong bướm lượn quanh. Dưới nước cá lội làm mặt hồ gợn sóng, gió thổi hiu hiu, không khí mát mẻ trong lành. Mùa xuân ngắm hoa nở, mùa hạ nghe ve kêu, mùa thu ngắm mưa, mùa đông ngắm tuyết. Tất cả đều có tại Ký Sướng Viên. Ký Sướng Viên là một trong những đại diện tiêu biểu cho một phong cách sống, biết cách hưởng thụ của người xưa, lấy thiên nhiên và cảnh vật hữu tình để làm thuốc chữa lành, là một lối sống đáng mơ ước.
tại số 1 đường Linh Sơn, thị trấn Mã Sơn, quận Tân Hồ, thành phố Vô Tích, tỉnh Giang Tô. Khu tham quan văn hóa Phật giáo có tên là Linh Sơn Phật Quốc, nằm dưới chân núi Linh Sơn. Đây là tổ hợp hoa viên, chùa tháp, cung điện Phật giáo nổi tiếng của Vô Tích. Nơi đây càng nổi tiếng hơn với tượng Phật Thích Ca Mâu Ni, tượng Phật khổng lồ quay mặt ra Thái Hồ và lưng tựa vào núi Linh Sơn. Đây là bức tượng Phật cao thứ hai ở Trung Quốc, với chiều cao tượng đạt 88 m cùng với phần đế 3 tầng. Tổng chiều cao đạt được là 102 m. Bức tượng có 102, chỉ duy nhất tại Vô Tích. Tượng Phật khổng lồ Linh Sơn tiêu thụ tổng cộng 725 tấn đồng. Tượng Phật không được đúc nguyên khối mà được ghép từ 2.000 tấm đồng đúc riêng biệt. Tòa sen dưới chân của tượng Phật được cấu tạo từ 4 lớp cánh sen, mỗi lớp có 22 cánh hoa, tổng cộng có 88 cánh hoa. Tư thế đứng của tượng là lưng tựa vào chân núi Linh Sơn, mặt hướng ra Thái Hồ, tay phải hướng lên cao, tay trái hướng xuống thấp. Trên hai lòng bàn tay đều có dấu ấn hình tròn với họa tiết bánh xe Pháp Luân. Tư thế của tay như đang trong trạng thái ban phước lành và xoa dịu nỗi đau của chúng sanh. Trên lồng ngực có khắc chữ vạn, dấu ấn tượng trưng cho sự trang nghiêm của mọi đức hạnh. Những đường nét trên y phục của Đức Phật bồng bềnh và có hiệu ứng ba chiều mạnh mẽ. Tượng Phật có khuôn mặt nhân hậu và đôi mắt tinh tường, nhìn thấu khắp mười phương, cùng nét môi như đang mỉm cười từ bi. Đức Phật Linh Sơn nhìn từ trên cao xuống với đôi mắt sáng suốt và nhân hậu. Du khách dù đến gần hay đi xa dường như đều lọt vào tầm quan sát của đôi mắt Phật. Khóe miệng tựa hồ như đang mỉm cười một cách đầy bao dung, khiến cho người ta cảm thấy gần gũi và thân mật vô vàn. Hình dáng của tượng Phật rất hoàn hảo, thanh thoát, trang nghiêm và tỉ mỉ, thể hiện được dáng vẻ từ bi của Đức Phật Thích Ca. Toàn bộ khu tham quan kéo dài trên một trục đường thẳng từ núi Linh Sơn đến bờ Thái Hồ. Cầu thang dài dẫn từ chân núi đến chân tượng Phật Linh Sơn được gọi là đường Đặng Văn. Có tổng cộng 216 bậc thang, được chia thành 7 tầng. Có 7 tác phẩm điêu khắc bằng đá khổng lồ được bố trí ở mỗi tầng, ghi lại lịch sử huy hoàng và thành tựu của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Người ta tin rằng trong cuộc sống có 108 loại phiền não và 108 loại mong muốn. Leo lên 216 bậc thang này có nghĩa là những lo lắng sẽ biến mất và những mong muốn sẽ được thực hiện. Ở đoạn giữa trục đường có một quảng trường nhỏ, giữa quảng trường có một hồ nước hình tròn, giữa hồ có một đóa hoa sen được đúc bằng đồng và điêu khắc họa tiết tinh xảo. Vào ngày rằm hàng tháng, đóa sen này sẽ nở ra. Bên trong tòa sen là tượng Đức Phật Đản Sanh, tượng cao 3 mét với tư thế đứng, một tay chỉ lên trời, một tay chỉ xuống đất. Cùng lúc tòa sen này nở ra, các vòi nước xung quanh cũng phun trào, lần lượt tưới lên tòa sen và tượng Đức Phật bên trong những dòng nước mát. Đây gọi là nghi thức tắm Phật hàng tháng.
Nằm ở hai bên, dọc theo trục đường chính là các khu vực phòng triển lãm văn hóa Phật giáo, nơi lưu trú cho du khách hành hương dài ngày, cùng với các danh lam thắng cảnh khác tích hợp hồ và núi, hoa viên, quảng trường, sân vườn, hội trường, sân khấu mang đậm văn hóa Phật giáo và kiến thức về lịch sử phát triển của Phật giáo trong giai đoạn Phật giáo được du nhập vào Trung Quốc. Đây cũng được nhà nước công nhận là công viên chủ đề văn hóa Phật giáo với tổng thể hoàn chỉnh nhất Trung Quốc. Bên cạnh tượng Phật còn có cung điện Phạm Thiên là một tòa nhà văn hóa được xây dựng với mục đích trưng bày, triển lãm và trải nghiệm văn hóa. Đây cũng là nơi tổ chức hội nghị và sân khấu biểu diễn trong nhà. Hình dáng bên ngoài của tòa cung điện là 5 tòa tháp được thiết kế xây dựng theo phong cách đôn hoàng. Toàn bộ tòa nhà được xây dựng kết hợp giữa nghệ thuật hang động Phật giáo Trung Quốc và các yếu tố kiến trúc Phật giáo truyền thống được phối hợp cùng nhau. Cung điện Phạm Thiên có diện tích xây dựng là gần 70.000 m², rộng 150 m và sâu 180 m. Sau khi xây dựng xong, nó được nhà nước phê duyệt trở thành bảo tàng nghệ thuật Phật giáo đương đại Trung Quốc. Bên trong cung điện Phạm Thiên là khu trưng bày và triển lãm những tác phẩm văn hóa Phật giáo như tượng Phật, tranh vẽ, tranh điêu khắc. Có 3 hội trường, gồm một hội trường lớn ở giữa và 2 hội trường nhỏ ở hai bên, được sử dụng cho mục đích tổ chức các buổi lễ, hội nghị lớn hàng năm. Hội trường lớn là một sân khấu hình tròn với sức chứa 2.000 người, có một màn hình chiếu độ cong 180 độ bao quanh một nửa sân khấu, dùng để trình chiếu những thước phim và cũng là sân khấu để biểu diễn kịch, vở kịch kể về câu chuyện và cuộc đời của Đức Phật. Hội trường có mái vòm hình tròn, trên mái vòm có điêu khắc những cánh hoa sen xếp đan xen nhau, tầng tầng lớp lớp, từ lớn đến nhỏ dần theo hướng từ dưới lên trên, mà trên mỗi một cánh hoa sen có điêu khắc một họa tiết nổi hình một bông sen nhỏ được mạ vàng. Đến đây du khách có dịp thưởng thức vở biểu diễn kể về cuộc đời của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni và hành trình Ngài đi tìm chân lý và giác ngộ. Vở kịch có tên là Linh Sơn Cát Tường Tụng. Vở biểu diễn này lấy hình ảnh vườn Lâm Tỳ Ni, nơi Đức Phật sinh ra, và kinh thành Ca Tỳ La Vệ làm bối cảnh chính. Kết thúc vở biểu diễn là hình ảnh Thái tử Tất Đạt Đa từ bỏ cuộc sống vinh hoa phú quý để lên đường đi tìm chánh đạo. Cả hội trường lúc này không gian dao động, ánh sáng huyền ảo bắt đầu lan tỏa. Trên mái vòm đủ màu sắc ánh sáng lần lượt di chuyển như hào quang, âm nhạc thần tiên cũng nhẹ nhàng vang lên. Cùng lúc đó, tại chính giữa trung tâm hội trường, cây bồ đề trong truyền thuyết xuất hiện. Dưới gốc bồ đề
là hình ảnh Thái tử Tất Đạt Đa đã tọa thiền suốt 49 ngày đêm và thành tựu giác ngộ tối thượng. Ngài chân chính trở thành Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Không gian trầm lắng, trang nghiêm, có âm nhạc thần tiên và ánh sáng huyền ảo, cảm giác kỳ lạ khó giải thích. Cả hội trường như một con tàu không gian có khả năng dịch chuyển thời không, đưa con người bên trong phạm vi đó đến một thế giới khác. Trước mặt cung điện Phạm Thiên là một hồ nước mà ở giữa hồ có một tòa tháp. Tháp này có tên là Mạn Đà La Ngũ Ấn Tháp. Bên trong tháp thờ ngũ phương Phật, 5 vị Phật tối cao, đại diện cho 5 hướng Đông, Tây, Nam, Bắc và Trung tâm. Hàng năm vào dịp đại lễ Phật đản diễn ra vào cuối tháng 5 âm lịch sẽ là mùa lễ hội trọng điểm của khu vực này. Du khách mọi miền tập trung về đây để hành hương và cùng nhau tham gia buổi lễ cầu nguyện dưới chân tượng Phật. Dù vậy nhưng đại lễ không quá phô trương mà hết sức ấm cúng. Nhìn lại lịch sử Phật giáo tại Trung Quốc, trong mỗi một thời đại thịnh vượng sẽ có những kết tinh nghệ thuật mang tính văn minh cao tồn tại qua hàng nghìn thế hệ. Việc sáng tạo và làm ra là của tiền nhân, hậu thế có đủ tư cách để thừa kế, nhưng đồng thời cũng có trách nhiệm gìn giữ, bảo tồn và phát huy. Linh Sơn Phật Quốc phản ánh sự phát triển về kinh tế, sự thịnh vượng về văn hóa, sự ổn định của xã hội và là điểm tựa tinh thần để xây dựng hòa bình từ bên trong mỗi con người. Khu tham quan Phật giáo núi Linh Sơn là điểm thu hút khách du lịch cấp 5A quốc gia, được xem là danh lam thắng cảnh Phật giáo toàn diện đẹp nhất Trung Quốc. Đồng thời, nơi đây cũng là địa điểm cố định của Diễn đàn Phật giáo Thế giới tại Trung Quốc.
Loan là một khu tham quan kết hợp nghỉ dưỡng tọa lạc tại số 68 đường Hoàng Sơn Tây, quận Tân Hồ, thành phố Vô Tích. Nó nằm cách trung tâm thành phố Vô Tích khoảng 30 km, có tổng diện tích đất là 110 hecta và diện tích xây dựng các công trình chính là 350.000 m². Toàn bộ khu tham quan được xây dựng như một ngôi làng cổ nằm dưới chân núi, bên bờ Thái Hồ xinh đẹp. Tháng 11 năm 2015, Niêm Hoa Loan được khai trương. Nó nằm bên cạnh khu tham quan Phật giáo núi Linh Sơn. Niêm Hoa Loan trở thành một địa điểm nghỉ dưỡng cho du khách sau khi đến tham quan tượng Phật ở núi Linh Sơn lúc trở về. Nó trở thành một mảnh ghép quan trọng, góp phần vào vẻ đẹp tổng thể của khu tham quan văn hóa Phật giáo Linh Sơn. Niêm Hoa Loan lấy hình ảnh bàn tay Phật cầm hoa sen để làm tượng trưng và lấy chữ thiền để làm chủ đề chính, cũng dùng văn hóa thiền để làm phương thức kết nối giữa khu tham quan với những du khách đến đây, với mong muốn lan tỏa và thu hút lại năng lượng tương tự từ những tâm hồn đồng điệu của văn hóa thiền phương Đông. Từ cách bố trí bố cục sơn thủy của ngôi làng, lối vào, đường đi, dòng sông, dãy nhà, gian hàng, vườn hoa, quảng trường và chùa tháp, tất cả thu gọn lại như một thế giới thu nhỏ, mang đến cho Niêm Hoa Loan một cuộc sống thiền phương Đông đúng nghĩa đầy đủ và tiện nghi. Châm ngôn mà Niêm Hoa Loan đề cao là lúc đến cũng không, lúc đi cũng không. Về mặt thực tế, nó là lời kêu gọi những ai đến đây nên gạt bỏ mọi bộn bề, phiền muộn của cuộc sống hiện tại qua một bên để tận hưởng những giây phút an yên trọn vẹn. Về hàm ý sâu xa, nó lấy chữ không trong văn hóa Phật giáo để làm chân lý. Mọi thứ từ không đến duyên khởi, sinh sôi, trưởng thành, phát triển, thịnh vượng, suy tàn, rồi lại trở về không như ban đầu. Mong muốn mọi người suy nghĩ lạc quan trong mọi hoàn cảnh, vì mọi thứ đều từ không và sẽ trở về không, nên mọi sự trong đời đến với chúng ta coi như là nhân duyên. Đã vậy thì nên vui vẻ tiếp nhận để thích nghi, và mọi sự rời đi thì đều là đúng lúc, nên can đảm buông bỏ để chuẩn bị tâm thế mà đón nhận những điều mới mẻ tiếp theo. Các điểm tham quan chính trong Niêm Hoa Loan gồm có Bán Nguyệt Hàm Nhật, Hương Nguyệt Hoa Nhai, phố đi bộ Tương Nhạc Hoa, Niêm Hoa Tháp và quảng trường Vi Tiếu. Không gian nơi đây được thiết kế đơn giản, mộc mạc và tĩnh lặng, thể hiện được sự tinh khiết, tao nhã và hài hòa của thiền tông Trung Quốc. Nó nhấn mạnh tầm quan trọng trong việc giữ gìn sự bình yên bên trong nội tâm của mỗi con người. Du khách có thể đi bộ ở phố Tương Nhạc Hoa để chụp ảnh lưu niệm, mua sắm và ăn uống. Cuối phố có tháp Niêm Hoa,
Tháp này được xây bằng gỗ và có 5 tầng. Mỗi tầng đều có hành lang và mái hiên. Bên dưới tháp là một sân khấu nhỏ. Nó dùng để ca múa nhạc phong cách cổ trang để phục vụ cho du khách. Buổi tối đến quảng trường Vi Tiếu xem biểu diễn nhạc nước và ánh sáng nghệ thuật. Có thể nói Thiền Trắng Niêm Hoa Loan là một nốt trầm bình yên của thành phố vô tích, phục vụ nhu cầu thanh lọc và làm mới tâm trạng cho những ai có nhu cầu, cũng như những ai yêu thích và tìm hiểu văn hóa thiền của Phật giáo Trung Quốc. Lễ Viên hay còn gọi là Lãi Viên được đặt từ tên của Phạm Lãi, một vị quan, một chiến lược gia của nước Việt giai đoạn cuối thời Xuân Thu, tọa lạc tại số 70, làng Thanh Kỳ, quận Tân Hồ, thành phố Vô Tích. Đây là một trong những điểm thu hút chính của khu danh lam thắng cảnh trọng điểm quốc gia trong hệ thống khu thắng cảnh ven Thái Hồ. Lễ Viên có tổng diện tích là 82.000 m², trong đó có 35.000 m² là diện tích mặt nước. Nó được xây dựng vào năm thứ 16 của Trung Hoa Dân Quốc. Trong Lễ Viên là tổ hợp những khu vực đình đài, vườn hoa, được xây dựng dọc theo bờ Lễ Hồ. Lễ Hồ là một hồ nước nhỏ được tách ra từ Thái Hồ. Khu tham quan Lễ Viên được thiết kế theo phong cách chia nhỏ mặt hồ nước bởi các con đê có bờ kè, mà trên các con đê đó có xây dựng lối đi và hành lang thông với nhau dẫn đến các khu vườn, đình đài, bến tàu. Các cảnh quan nổi tiếng trong Lễ Viên nổi bật là Tứ Tiết Đình, còn gọi là Đình Bốn Mùa, được xây dựng vào năm 1954
Nó được chia thành 4 không gian: đình mùa xuân, đình mùa hạ, đình mùa thu và đình mùa đông. Đình có hình vuông, một mặt là vách bình phong, 3 mặt còn lại có tầm nhìn mở, có bệ ngồi cạnh hành lang bao quanh. Bên cạnh mỗi đình, các loại hoa và cây theo mùa được trồng theo chủ đề chính của tên đình để tạo nét riêng, mỗi mùa một vẻ đẹp. Đình mùa xuân trồng hoa mận, đình mùa hạ trồng cây trúc đào, đình mùa thu trồng hoa cúc, đình mùa đông trồng cây hoa quế. Hoa nở 4 mùa đều thơm. Người ta đến tham quan Lễ Viên không chỉ bởi vì nó nổi tiếng là một trong những công viên hồ nước đẹp bên bờ Thái Hồ, mà nơi này còn gắn liền với những câu chuyện còn được lưu truyền từ ngày xưa đến nay. Cuối thời Xuân Thu Chiến Quốc, sau khi chiến tranh Ngô Việt của Ngô Vương Phù Sai và Việt Vương Câu Tiễn kết thúc tại nơi này, Tây Thi đã gặp lại Phạm Lãi sau nhiều năm xa cách. Phạm Lãi chèo thuyền đưa Tây Thi viễn cảnh Thái Hồ. Y nói với Tây Thi rằng Việt Vương Câu Tiễn chỉ có thể cùng chung hoạn nạn chứ không thể kề vai chia sẻ vinh quang. Sau khi sứ mạng phò tá Việt Vương khôi phục lại nước Việt hoàn thành, tâm nguyện của cuộc đời còn lại, y muốn đưa Tây Thi đến một nơi khác để sống ẩn dật, không màng đến thế sự, lựa chọn cuộc sống bình yên, vui vẻ với thiên nhiên để bù đắp lại hạnh phúc cho Tây Thi. Y cảm thấy bản thân có lỗi vì nghiệp lớn mà đánh đổi tình cảm cá nhân, và cũng càng cảm thấy có lỗi với Tây Thi. Lúc gặp Phạm Lãi, Tây Thi chỉ là một cô gái thôn quê xinh đẹp và thuần khiết. Sau nhiều biến cố, nay ngồi chung thuyền, nàng đã trở thành hồng nhan họa thủy, nguyên nhân khiến cho nước Ngô diệt vong. Người dân Ngô Quốc vô cùng hận nàng, mà hầu như những sóng gió cuộc đời nàng là bắt nguồn từ cuộc gặp gỡ với Phạm Lãi. Trầm ngư lạc nhạn, câu nói để miêu tả nhan sắc của Tây Thi cũng xảy ra ở đây. Nàng đã ngồi giặt áo ở nơi này, Phạm Lãi thì đọc sách câu cá, nên ngày nay ở đây vẫn còn lưu truyền câu thơ: Lễ viên tỉnh hảo Tây Thi trầm ngư, lễ hồ thủy mỹ Phạm Lãi thiện ngư. 你似斜月而来的斜阳，天不凡尘却是的心跳，落于人间异乡，勾画随意袅袅，似梦绕花里花外扫寂寥。
Vô Tích Tam Quốc Thành, còn được gọi là cơ sở điện ảnh và truyền hình Vô Tích CCTV, nằm bên bờ Thái Hồ xinh đẹp, tọa lạc trên đường Sơn Thủy Tây, quận Tăng Hồ, thành phố Vô Tích. Đây là một trong những điểm du lịch cấp 5A quốc gia đầu tiên ở Vô Tích. Tính đến tháng 5 năm 2022, nó có diện tích gần 100 hecta. Cơ sở quay phim và truyền hình quy mô cực kỳ lớn, được xây dựng đầu tiên ở Trung Quốc. Cơ sở điện ảnh và truyền hình này được thành lập vào năm 1987 và cũng là dự án du lịch văn hóa theo chủ đề kết hợp với văn hóa điện ảnh và truyền hình. Cùng với những chức năng độc đáo và sức hấp dẫn của mình, thành Tam Quốc Vô Tích thu hút hàng trăm đoàn làm phim đến đây để quay hơn 1.000 bộ phim truyền hình và phim điện ảnh mỗi năm. Đồng thời nó cũng thu hút hơn 3 triệu lượt người đến đây tham quan mỗi năm. Đây là một địa điểm danh lam thắng cảnh, văn hóa điện ảnh và truyền hình do CCTV xây dựng để quay bộ phim truyền hình dài tập có tên Tam Quốc Diễn Nghĩa, với thời lượng phát sóng là 84 tập phim. 3 danh lam thắng cảnh chính tại đây là Tam Quốc Thành, Thủy Hử Thành và Đại Đường Thành. Ngoài ra còn có trường đua ngựa Đào Viên, Xích Bích Sạn Đạo, Cửu Cung Bát Quái Trận, bến tàu Vũ Anh, cung điện Ngô Vương và chùa Cam Lộ, vân vân. Đến đây tham quan, du khách còn có dịp thưởng thức show diễn Tam Hùng Đấu Lữ Bố, là một show diễn không thể bỏ qua khi đến thành phố Tam Quốc. Show diễn hoàn toàn miễn phí, mỗi ngày có 2 suất diễn là vào lúc 10 giờ và lúc 16 giờ. Đây là một trích đoạn tái hiện lại trận Hổ Lao Quan, 3 huynh đệ Lưu Bị, Trương Phi, Quan Vũ liên thủ để chiến đấu với Lữ Bố. Toàn bộ danh lam thắng cảnh Tam Quốc hùng vĩ, giản dị và trang nghiêm, với phong cách độc đáo và quyến rũ, thu hút khách du lịch và các đoàn làm phim trong nước và ngoài nước đến tham quan và quay phim, thể hiện chân thực nét đặc sắc của văn hóa điện ảnh truyền hình Trung Quốc. Đến đây, du khách như được xuyên không, sống lại trong giai đoạn lịch sử, những diễn biến, những cảnh vật trong phim điện ảnh đã từng xem như được tái hiện lại trước mắt một cách chân thực và sống động.
tọa lạc tại quận Tăng Hồ, thành phố Vô Tích, tỉnh Giang Tô. Ngoan Đầu Chữ là một bán đảo nhỏ nằm trên bờ phía tây bắc của Thái Hồ, có diện tích khoảng 5,5 km vuông. Mặt chính của nó hướng ra Thái Hồ, xung quanh được bao bọc bởi các ngọn núi như Bảo Giới Sơn, Lộc Đỉnh Sơn và Nam Độc Sơn, gọi là Ngoan Đầu Chữ vì khu tham quan này có hình trông giống như đầu một con rùa đang ngẩng lên trên. Khu tham quan này được xây dựng vào năm thứ 5 của Trung Hoa Dân Quốc, năm 1916. Nhiều danh lam thắng cảnh đẹp trong khu thắng cảnh Ngoan Đầu Chữ là thuộc đơn vị bảo vệ di tích văn hóa ở tỉnh Giang Tô. Những thắng cảnh trong khu gồm có Sùng Sơn Ẩn Tú, Lộc Đỉnh Nghênh Huy, Ngoan Chữ Xuân Đào, Hoành Văn Sơn Trang, Vạn Lãng Quyển Tuyết, Thập Lý Phương Kính, Anh Hoa Cốc, Vô Tích, Nhân Kiệt Uyển, vân vân. Nơi đây cung cấp các dịch vụ du lịch tiện ích giải trí trọn gói như ẩm thực, lưu trú, mua sắm và đi lại. Sự tích lũy văn hóa sâu sắc tạo thành một điểm thu hút du lịch, danh lam thắng cảnh toàn diện và đa chức năng, với cảnh quan thiên nhiên là trụ cột và các chi tiết trang trí, cảnh quan nhân tạo là phần bổ sung. Nổi bật và thu hút du khách là thung lũng hoa anh đào nằm ở chân núi phía bắc của núi Lộc Đỉnh. Nó có diện tích 200.000 m². Trong thung lũng hoa anh đào có hơn 30.000 cây hoa anh đào cùng với 68 giống loài khác nhau. Ở đây cũng có xây dựng những tòa nhà, những tòa tháp chuyên dụng chỉ dành cho việc ngắm hoa như là Nhiếp Văn Cát, Phồn Anh Hiên và Thấu Xuân Kiều. Ngoài ra nằm cách Ngoan Đầu Chữ khoảng 2,6 km về phía tây nam còn có một hòn đảo nhỏ tên là Thái Hồ Thần Tiên Đảo. Ban đầu nó có tên là đảo Tam Sơn vì là một cụm đảo có 3 ngọn núi. Có đền đạo giáo Tam Sơn được xây dựng trên đảo. Đền được xây dựng theo phong cách đạo giáo cổ xưa với nội thất trang trí lộng lẫy và những bức tượng thần tiên sống động. Ngoài ra còn có những bức tượng Phật được khắc trực tiếp vào trên vách đá. Nó mô phỏng lại hang động Phật giáo ở Lạc Dương. Du khách sau khi tham quan Ngoan Đầu Chữ có thể xuống tàu di chuyển ra đảo Thần Tiên để tham quan. Thời gian di chuyển khoảng 15 đến 30 phút. Ngồi trên thuyền, du khách có thể ngắm được toàn cảnh Ngoan Đầu Chữ từ phía xa, ngắm nhìn Thái Hồ bao la cùng những đàn chim Hải Âu bay lượn. Lúc thuyền trở về cũng là lúc hoàng hôn đang buông dần xuống Thái Hồ. Đây sẽ là khoảnh khắc tuyệt vời nhất và vô cùng đáng nhớ, gắn liền với hình ảnh của thành phố Vô Tích.
Du khách cũng đừng vội rời đi, vì buổi tối ở ngoan đầu chữ mới đích thực là tuyệt cảnh trọn vẹn. Hệ thống đèn chiếu sáng đủ màu sắc ở khắp nơi được thắp sáng, từ trên các lối đi, hành lang, cầu, tháp và dưới những gốc cây anh đào. Khung cảnh mỹ lệ, lung linh, trời trăng thanh, gió mát, tiếng sóng nước dịu êm, gió thổi làm lay động những cánh hoa rơi xuống dập dìu như một trận mưa. Tiếng dòng người nô nức trẻ em, người lớn cười nói và những đôi tình nhân hẹn hò dìu dắt nhau chậm chậm ngắm đèn, ngắm hoa. Nhìn ai ai dung nhan cũng rạng rỡ, chung quy cũng bởi vì cảnh vật tại ngoan đầu chữ quá đổi xinh đẹp. Vô Tích là thành phố chịu ảnh hưởng của kiểu khí hậu gió mùa cận nhiệt đới. Có 4 mùa được chia đều nhau, nhưng mùa xuân sẽ đến trễ hơn những khu vực khác. Mùa xuân từ tháng 3 đến tháng 5, nhiệt độ trung bình khoảng 20 độ C. Đến Vô Tích vào thời điểm này để ngắm hoa đào, tham gia lễ hội mùa xuân.
Mùa hè từ tháng 6 đến tháng 8, nhiệt độ trung bình từ 30 đến 40 độ C, khá nóng và oi bức nhưng khô ráo, trời trong xanh, thích hợp cho việc leo núi, viếng thăm chùa chiền và chèo thuyền ngắm hồ. Mùa thu từ tháng 9 đến tháng 11, nhiệt độ trung bình khoảng 28 độ C, mát mẻ, có nhiều mưa, phong cảnh thi vị và hữu tình, thích hợp để tham quan các khu vườn, ngắm mưa ở Cổ Trấn. Mùa đông từ tháng 12 đến tháng 2 năm sau, khá lạnh, có rét đậm và thường xuyên có sự thay đổi đột ngột về thời tiết, nhưng bù lại, du lịch thời điểm này, chi phí lưu trú, di chuyển, vé máy bay đều giảm một nửa. 为某人破了戒，对某人失过约，说什么下辈子轰轰烈烈。我等的不是雪，而是有你的季节，错过回不去的冬天，不配谈永别。 Điểm đặc trưng của phong cách ẩm thực ở Vô Tích là những món điểm tâm nhẹ, món tráng miệng, các loại bánh ngọt, chè với vị ngọt đậm đà cùng với các món ăn truyền thống đặc trưng đã có từ xưa. Ngoài ra các món chính từ hải sản được đánh bắt từ Thái Hồ cũng được lòng du khách. Tinh hoa ẩm thực cũng là đại diện cho văn hóa bản xứ. Phong cách ăn uống của người địa phương được thể hiện qua việc chọn lựa nguyên liệu, cách chế biến và gia vị nêm nếm. Món ăn cũng là đại diện cho bản sắc vùng miền, cũng phản ánh được phần nào lối sống và tính cách của con người ở khu vực đó. Nên việc trải nghiệm ẩm thực ở mọi địa danh du lịch cũng là một cách để thưởng thức nét văn hóa của người địa phương, mà món ăn lại là sản phẩm văn hóa chứa đựng lịch sử, lòng tự tôn và phong cách riêng của từng vùng, từng tộc người. Lịch sử 5.000 năm đã để lại cho Trung Quốc vô vàn những thứ quý giá, từ vật thể đến phi vật thể, những thành quách nguy nga, những khu vườn cổ tích, những công trình hùng vĩ đại diện cho trí tuệ của người xưa, và cả những câu chuyện về những diễn biến, những hình ảnh nhân vật có thật trong lịch sử, vừa có tính giải trí mà cũng có giá trị giáo dục không lỗi thời. Vừa rồi là một số địa danh du lịch thú vị tại thành phố Vô Tích. Mong rằng góp một phần thông tin hữu ích đến quý bạn gần xa. Còn rất nhiều địa danh tuyệt vời khác đang chờ chúng ta khám phá. Nếu bạn cũng là một người yêu thích du lịch và khám phá Trung Quốc, hãy gợi ý cho mình một thành phố tiếp theo bên dưới phần bình luận nhé. Mình là Su đó đây. Cảm ơn bạn đã xem video, like, share cũng như là theo dõi kênh của mình. Hẹn gặp lại các bạn ở những vlog tiếp theo nhé.